Bây giờ liên lạc với tướng quân đi, nói là đèn đã sáng rồi. Tôn thượng, ngài nói tôi sao? Tôi không dám lừa dối tướng quân đại nhân. Sẽ mất mạng đấy ạ. Chẳng lẽ Bạch Xuyên ta lại là hạng người tốt lành gì sao? Tôn thượng, việc này không hợp lý đâu. Ngươi không làm thì bây giờ sẽ bay màu luôn. Tôi liên lạc với tướng quân đại nhân ngay đây. Là tôi, nhiệm vụ kết thúc rồi. Giúp tôi chuyển máy cho tướng quân đại nhân, chờ chút. Cũng không biết đã trôi qua bao lâu, Bạch Xuyên đã bắt đầu có chút mất kiên nhẫn. Đầu dây bên kia cuối cùng cũng truyền đến âm thanh, đèn sáng rồi. Là tướng quân đại nhân, đèn sáng rồi, chúng tôi đã đón được hắn. Bây giờ nên đi đâu để tìm ngài? Thành công rồi sao? Chị cuối cùng cũng sắp quay về rồi, người lập tức đưa hắn. Ngươi dám lừa ta? Không có, tuyệt đối không có. Tướng quân đại nhân, đèn sáng thật rồi. Tướng quân tại sao lại tốn công tốn sức muốn đón mình về như vậy? Giờ lại không nói gì nữa rồi. Ai muốn đón anh chứ? Đồ quái vật dơ bẩn vô liêm sỉ. Thế này là có ý gì đây? Chủ nhân của cuốn nhật ký năm đó đã làm gì? Làm gì mà kích động thế? Hai ta từng có. Sao cô lại mặc định rồi, láo xược. Được rồi. Không dành để diễn kịch khổ tình với cô đâu. Tại sao lại đón tôi? Ngọn đèn đồng đó có ý nghĩa gì? Tất nhiên rồi, nếu cô không muốn nói cũng chẳng sao. Tôi có thừa thời gian. Bắt đầu từ hôm nay, tôi sẽ đi khắp cả nước Hạ này. Người của Thiên Khuyết, tôi gặp một kẻ sẽ tiêu diệt một kẻ. Cô trốn một ngày, tôi hạ sát một ngày. Cô trốn một năm, tôi trừ khử một năm. Cô trốn cả đời, tôi loại bỏ cả đời. Thiên Khuyết có bao nhiêu người, tôi cho bay màu bấy nhiêu người. Tiêu diệt cho đến khi cô chịu nói thì thôi. Giọng nói của Bạch Xuyên lạnh lùng đến cực điểm, giống như giây tiếp theo sẽ cúp máy và bắt đầu cuộc thanh trừng. Này Ngô Tường, điện thoại này anh mới mua à? Tín hiệu, bây giờ anh đã là người của Phi Điều Cục rồi. Tôi cũng đâu phải hạng tốt lành gì. Anh của hiện tại không thể lật đổ toàn bộ Thiên Khuyết được đâu. Anh tưởng anh vẫn còn là kẻ đơn độc sao? Dù cho năm đó Thiên Khuyết chúng tôi có đồng loạt xông lên, thì anh cũng chưa chắc đã tiêu diệt hết được chúng tôi. Ngô Tường quỳ một bên nghe mà ngớ ngác luôn. Tướng quân đại nhân thật sự thiếu kiến thức rồi. Ngài đây là đang buông lời đe dọa sao? Ngài không nghe xem mình đang nói cái gì à? Bạch Xuyên nhướng mày, có thêm một đầu mối. Thông tin, chủ nhân nhật ký từng ở cổ thần cảnh, thậm chí có thể áp chế vững vàng toàn bộ Thiên Khuyết. Và tướng quân dường như biết Bạch Xuyên hiện tại có điểm không ổn. Nhưng điều này cũng khiến Bạch Xuyên thở phào nhẹ nhõm. Tướng quân này không hề biết anh là kẻ mạo danh. Nếu không thì đã chẳng nói những lời như vậy. Anh muốn làm gì thì tùy. Nhưng trước khi ngọn đèn đó sáng lên, hãy sống cho tốt. Không được phép ra đi đâu đấy. Chủ nhân nhật ký năm đó ít nhất là cổ thần cảnh, phải sống cho đến khi đèn sáng. Tướng quân rốt cuộc muốn thấy tôi có sự thay đổi gì đây? Còn câu chị cuối cùng cũng sắp quay về rồi nữa. Đùa gì thế không biết. Bạch ca đây là trai thẳng chính hiệu, được chưa? Tôn thượng, tôi có thể đứng lên chưa à? Người thích quỳ lắm à? Ngô Tường giật mình, vội vàng bỏ dậy khỏi mặt đất. Tướng quân đại nhân cũng chẳng buồn giúp hắn một tay, cúp máy một cái là mặc kệ hắn luôn. Bây giờ chỉ có thể tự mình tìm đường sống thôi. Tôn thượng ngài à, ngài sẽ không xử lý tôi ngay bây giờ chứ? Tôi vẫn còn giá trị sử dụng mà. Vừa rồi tôi cũng đã làm theo lời ngài dặn rồi. Điện thoại đã gọi, lời cũng đã truyền đạt, đèn cũng đã nói là sáng rồi. Tôi không có ý gì khác. Tôi chỉ muốn về nhà ăn cơm mẹ nấu thôi. Tôi bảo mẹ ngươi sau này không cần chừa cơm cho ngươi nữa đâu. Tôi có thể dẫn đường cho ngài đi tìm cứ điểm của Thiên Khuyết. Chuyện các tao tôi không biết, nhưng vài cứ điểm gần Kim Lăng tôi đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Tôi thường xuyên tới đó mà. Ý ngươi là sao hả? Ta là loại người lạm sát kẻ vô tội sao? Thiên Khuyết làm gì có ai vô tội. Đứng dậy đi theo ta. Sao hả? Muốn ở lại đây đợi tướng quân đích thân để đón người à? Không dám. Bạch Xuyên không thèm quan tâm hắn nữa, quay người đi về phía viện nghiên cứu. Ngô Tường thì mặt mày đau khổ, vội vàng đứng dậy đuổi theo. Không sao chứ, giải quyết nhanh vậy sao? Mấy tên tép diêu này còn chẳng bằng cô nữa. Này, anh có ý gì hả? Người này tặng cho cô đấy, mang về mà hỏi cung. Biết đâu lại hỏi ra được điều gì đó. Không cần hỏi cung đâu, không cần đâu. Cô muốn hỏi gì tôi cũng nói hết, tuyệt đối không giấu giếm. Miệng tôi không cứng đâu. Ngoài ra cô phải giúp tôi một việc. Nói trước đi, việc gì? Giúp tôi điều tra một chút. Viện nghiên cứu 749 năm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tốt nhất là có thể thu thập được một số vật phẩm và ghi chép thời đó. Tóm lại, tôi đều cần hết. Anh thật đúng là không khách khí chút nào. Cô có giúp hay không? Giúp thì giúp được. Nhưng mà cái gì? Không được dùng công quyền cho việc tư sao? Người phụ trách tại khu như tôi cũng phải tuân thủ quy tắc chứ. Sau khi xong việc, tôi sẽ kể hết những gì mình biết cho cô ấy, được chứ? Tôi sẽ bảo Giang Hạc đi tra ngay.
Ái cha, không dùng công quyền cho việc tư sao? Anh là cố vấn đặc biệt của khu vực Hoa Đông, là nhân viên có mã số Y001. Hơn nữa lại liên quan đến tổ chức Thiên Khuyết. Nếu sau đó anh sẵn sàng cho biết toàn bộ nguyên do, thì việc của anh không tính là việc riêng cá nhân. Được, người có nguyên tắc nói chuyện đúng là có khác. Sau khi giao Ngô Tường cho người bên phía Mạnh Nguyệt, Bạch Xuyên đi thẳng về phòng mình. Anh cần nghỉ ngơi một lát. Bây giờ trong tay anh lại có thêm 3 thứ. Cuốn nhật ký đầu tiên, bức họa, cuốn nhật ký và đoạn ghi âm của anh Trác. Còn có ngọn đèn trống bằng đồng kia nữa. Rắc rối thật sự nhiều quá. Từ khoảnh khắc anh quyết định mạo danh chủ nhân của cuốn nhật ký, có một số thứ đã thay đổi rồi. Không đơn giản là mạo danh thế chỗ, cũng không phải là một vở kịch có thể kết thúc bằng cách lừa phỉnh cho qua chuyện. Nhân của chủ nhân nhật ký anh đều phải gánh lấy. Bây giờ dù tôi có nói mình là kẻ giả mạo, thì em rằng cũng chẳng có ai tin nữa rồi. Vậy nếu có một ngày tôi tra ra được mọi chuyện, thì tôi là cái gì đây? Bạch Xuyên lắc đầu, không dám nghĩ tiếp nữa. Ngã xuống giường ngủ thiếp đi. Tra được rồi à? Tư liệu không tra được bao nhiêu. Dự án nghiên cứu của 749 10 năm trước đó đã bị xóa sạch sành xanh rồi. Những ghi chép có thể tìm thấy trên bề nổi không nhiều. Vậy thì sao? Nhưng mà tôi đã tìm thấy nhật ký của một nghiên cứu viên để lại năm đó. Ghi chép này được lật ra từ lớp kẹp của một sấp hồ sơ cũ. Có lẽ là được viết lén lút. Trên đó có đề cập đến chuyện của anh và Thiên Khuyết. Quả nhiên là người phụ trách tại khu. Đỉnh thật đấy. Ghi chép nhật ký trong tay anh Trác. Bạch Xuyên và Mạnh Nguyệt quay về phòng, lật mở trang đầu tiên của tài liệu. Tiêu đề ghi ngày 17 tháng 6 năm 2014. Hôm nay nhóm dự án khởi động kế hoạch mới, kế hoạch tạo thần. Dùng sự tồn tại bí ẩn làm xương, dùng hộp toái vật làm thịt, dùng não bộ con người làm thần, thử nghiệm tạo ra sinh vật dạng thần có thể kiểm soát. Tiến triển thuận lợi, chúng ta đã bắt được một linh quan của Thiên Khuyết. Mật danh Ngọc Thỏ, vật mẫu thí nghiệm sở hữu 2 hình thái, dạng người và dạng động vật. Theo hồ sơ của nó, Ngọc Thỏ có thể hấp thụ ánh trăng để làm bản thân lớn mạnh, nhưng hiện tại chưa có bất kỳ dữ liệu nào chứng minh ánh trăng có hiệu ứng cường hóa đặc biệt. Đó có lẽ là năng lực riêng biệt của nó. Trạng thái vật mẫu thí nghiệm ổn định, thí nghiệm sắp hoàn tất. Hiện tại chỉ cần cấy não bộ con người vào là có thể hoàn thành kế hoạch. Thí nghiệm đã xảy ra chút vấn đề. Phương án dùng mô não người hiện có, thay thế cho hệ thống trung khu nguyên bản của Ngọc Thỏ, dưới khung kỹ thuật hiện tại là không khả thi. Cả hai có sự ngăn cách về chiều không gian. Trong bản chất sự sống và logic chức năng, dự án rơi vào bế tắc. Ngày 13 tháng 7 năm 2015, nghiên cứu về khả năng tương thích giữa giao diện thần kinh nhân tạo và mô não của sinh vật thể ức chế kéo dài 12 tháng. Vẫn chưa đạt được đột phá như mong đợi, dự án tạm thời bị gác lại. Ngày thứ 2 sau khi dự án tạm dừng, vị trí của viện nghiên cứu bị lộ, người của Thiên Khuyết đến tập kích. Tất cả nghiên cứu viên của viện nghiên cứu được yêu cầu khẩn cấp rút vào hầm trú ẩn dưới lòng đất. Tôi chạy chậm một bước, chỉ đành tạm thời đi vào phòng thí nghiệm. Tôi đã nhìn thấy hắn. Người đàn ông đó đứng trước vật mẫu thí nghiệm, giống như đang nhìn một con thỏ bình thường. Giây tiếp theo, hắn đã ăn thịt Ngọc Thỏ.